So it's very anterior. Rất là nằm ra phía trước. I'm not sure, but I think it may be aorta. Không chắc 100% nhưng mà khả năng đây là cái động mạch chủ. And then I'm starting to see a second vessel here. Và cái mạch máu thứ hai đây có thể là đây là chủ, nếu đây là chủ thì đây là phổi. So I'm going out of order, but that's just because it's the baby's tough. Mình đi không theo cái trình tự nhưng mà bởi vì do cái tư thế của đứa trẻ nên mình bắt buộc phải không theo trình tự. Now here's the tricuspid valve here. Van ba lá này. And it looks like there may be a dilation of the coronary sinus. Đây có thể là cái xoang vành bị giãn. So this second vessel, if it is a second vessel or great outflow, it's below this valve, so it's not coming off of this. It looks like it may be coming off the heart. Cái này có thể là cái nhánh thứ hai, nó đi từ tim, hai cái này nó từ bụng. So I can try putting color on. Mình sẽ bỏ màu vào xem. So it shows there's no leakiness of this valve. Ở đây chúng ta thấy là cái van này nó không có bị hở. And it looks like if this is aorta, it's a left arch because it's coming back over here to the left of the trachea. Nếu như đây là động mạch chủ thì cái động mạch chủ này nó có quay động mạch chủ bên trái, bởi vì nó nằm từ bên này bên phải nó lọc qua phía bên trái đây. So now I'm starting to look at the second great vessel. Bây giờ mình sẽ coi cái đại động mạch thứ hai ở đây. And it looks like there's flow going appropriate in normal direction. Chúng ta thấy có cái dòng màu qua bình thường từ trong tim đi ra. So again, you can see this looks like it's a dilated coronary Này sinus. có vẻ giống như là cái xoang vành bị giãn. But the looks like the two great arteries outflows are coming off the same ventricle. Như vậy là ở đây chúng ta thấy có vẻ là hai cái đại động mạch xuất phát từ một cái bụng thấp. This ventricle, probably a right ventricle, maybe. Có thể đây là thất phải. So here, looks like we have a, Cái tĩnh mạch. maybe this may be an LSVC Cái này có thể là tĩnh mạch chủ trang bên trái, nó đổ vào xoang vành, nó đi qua bên to phải. the coronary sinus. Đây là cái xoang vành, vừa rồi đó là xoang vành. You can see here the left ventricle Cái thất trái đây is small rất là nhỏ compared to the right. so với lại thất phải phía bên kia. Here I'm looking for VSD. Khảo sát thử có thông điệp thấp hay không. Now you can see the left ventricle is so small. Mình
see the dilated coronary đây sinus. cái xoang vành giãn đó, ở đây mình thấy rõ là cái xoang vành giãn đó. Now I'm going to try to open up see that's the second. Mình sẽ cố gắng khảo sát cái nhánh cái động đại động mạch thứ hai cái này, coi nó là cái gì. You could see there's one great artery. Đây động mạch thứ hai There's the này, second. cái 1, 2 And they're both having prograde flow. và cả hai đều có cái dòng màu đi tương đối là bình thường. But we haven't seen the pulmonary valve very well. Tuy nhiên mình nếu cái đây là động mạch phổi thì mình chưa thấy cái van nó rõ. So it looks like this. This is probably the pulmonary valve. We know it's opening because we see the flow, but I just haven't shown it very well. Mình biết là cái vòng van này nó sẽ là van nó mở, nó không bị tắc hoàn toàn bởi vì có dòng màu qua, nhưng mà rõ ràng là trên 2D mình chưa thấy chưa chỉ được cái việc nó mở van trên 2D. Trying to open up to show that it's aorta to see if I could show the head and neck vessels. Mình cố gắng coi các mạch máu đầu mạch cổ. You could start to see them. Đây, There's one. 1. There's the LSVC again. Cái tĩnh mạch trụ tràng bên trái. Now I'll come back and just look at a different view, a different window. Giờ quay trở lại coi một cái số mặt cắt khác, bởi vì trên kia mình It's không coronary thấy sinus. You can see the mitral valve is small. van hai lá nhỏ. We haven't looked at the mitral valve well, but at some point we need to look at the mitral valve very well. Mình chưa thấy rõ cái van hai lá, nhưng mà bây giờ mình làm sao đó mình phải khảo sát cho được cái van hai lá. I'm still not seeing the stomach. Từ nãy giờ chúng ta vẫn chưa thấy rõ được cái dạ dày. But that mitral valve looks small, and I need to look at it from the other angle to see how Mình well phải xoay it's qua một working. cái góc khác để mà khảo sát cái van hai lá một cách chi tiết hơn. And I'm not seeing much of the atrial septum. There may be a common atrium. Mình không thấy phần nhiều của cái vách gọi là vách dĩ thất ở đây, thì khả năng đây là một cái dĩ thất. See, look how small. Chúng ta thấy Trying to open up the mitral valve. mình thấy cái van hai lá rất là nhỏ trong cuối cùng, để cố gắng tập trung focus vô cái van hai lá này. Mình thấy van hai lá này. This is the mitral valve. Watch it open. Mở đóng. It doesn't open normally. It looks like it's Đó là nó mở không bình thường. probably mitral stenosis. Có thể là hẹp van hai lá. So that's important because if there is severe mitral stenosis when the baby is born, this baby may end up needing a single ventricle palliation. Bởi vì nếu như cái van hai lá nó quá nhỏ, mình không có thể là sau sinh mình sẽ không sửa chữa được theo hướng hai thất, thì bắt buộc cuối cùng mình sẽ đi theo hướng một thất. So I'm using two hands and moving all around now to try to get this mitral. There's the better view of the mitral. Ở đây chúng ta khi sử dụng hai tay chúng ta có thể tìm được một cái mặt cách tốt để mà khảo sát cái van hai lá này. Đó. You have to go fast.
mitral valve. van hai lá. We can measure this from Chúng ta here có to thể here đo cái vòng van hai lá từ đây qua đây. for a Z-score, but here it looks better. Before it looked like it wasn't opening well. This one. Như vậy là nãy chúng ta thấy bằng cách khác chúng ta tưởng là cái van hoàn toàn nó không mở, nhưng trên bằng cách này chúng ta thấy nó mở. Nhưng chúng ta có thể đo được cái kích thước vòng van và sau đó chúng ta so với cái điểm Z-score nó, điểm Z đó, Now, để coi thử cái vòng van này nó nhỏ tới mức độ nào. yeah. It doesn't. So you can measure. Yeah, you do that. Good. So you can measure and get the Z-score. You just need to make sure it's a reproducible measurement. Chúng ta phải có một cái vị trí tốt, cái hình ảnh tốt để mà đo các nhiều dòng khác nhau nó vẫn tương đối là đồng nhất. Thì từ đó chúng ta có được một cái kích thước để chúng ta quy đổi qua cái Z-score để đánh giá cái mức độ của cái van này nó lớn nhỏ như thế nào. Trưa nghe cái tim khó này, khó ngồi thì cái này khó. Nói sớm mà còn chỗ nào. So you can see the. Cái này khó. I'm going to show you the mitral valve. Try to show. Mình đã khảo sát được van hai lá, Van ba lá. Van là một trụ. Không, van là một phổi. Yeah. đây Oh, I hit the wrong one. So here's a branch pulmonary artery. đây chúng ta thấy nhánh của động mạch phổi. So you can see the pulmonary valve. Bây giờ chúng ta thấy van động mạch phổi này, với cái góc này chúng ta có thể thấy được cái van động mạch phổi. Now we're seeing the pulmonary valve. So in other words, I'm going through segmentally thinking, what have I seen, what I haven't seen, but this is the pulmonary valve here. Đây là cái van hai lá, van động mạch phổi xin lỗi. And it's small, but it seems to be moving well, and we can measure that and then get a Z-score. Mình thấy nó nhỏ nhưng mà rõ ràng nó đóng mở tốt, và ở đây mình có thể đo được cái kích thước để mà tính cái Z-score. But you can see it's very far from the mitral valve. So this also suggests this is a double outlet right ventricle with pulmonary stenosis and anterior malclosed aorta. Mình thấy cái động mạch phổi đó, cái động mạch chủ thì nằm trước xa nữa, và động mạch phổi đó nó gần van hai lá nhưng mà nó có một khoảng cách rất là xa. Cái này giữa đó sẽ là có conus, có nghĩa là bệnh nhân này nó có cái thấp phải hai đường thoát và có sai vị của đại động mạch, bởi vì động mạch chủ nó nằm phía trước như nãy mình thấy, trước so với động mạch phổi. With an LSVC to coronary sinus and maybe a common atrium. Và chúng ta thấy đã giãn lớn cái xoang vành và cái nhĩ có thể là nhĩ chung. I'm trying to open up the arch. Giờ chúng ta cố gắng khảo sát cái quai động mạch chủ. We can color it and see if we see the ductus. There's no retrograde flow in the ductus. Mình thấy là cái qua cái ống động mạch đó chúng ta thấy vẫn không có cái dòng máu chảy ngược. Dòng máu chảy theo từ động mạch phổi qua ống động mạch vô động mạch chủ bình thường. Very tough.
common atrium, dilated coronary sinus, LSVC, small Hạ nhĩ là coi như nó gần như là tạo thành một nhĩ chung rồi này, giãn sâu small mạnh. mitral valve, small aortic valve, small pulmonary valve. And Cái van động mạch phổi đây và động mạch chủ đây. you can see double out at right ventricle, they're both coming off. Đây là thất phải hai đường thoát, bởi vì hai đại động mạch nó xuất phát từ bên phải hết. So and I think, did we see the pulmonary veins? We need to make sure. I was just Bây giờ going through my mind. vì khảo sát cái tĩnh mạch phổi. There's one. Đây là tĩnh mạch phổi. So we have at least one pulmonary vein coming in right there. Thì ít nhất là chúng ta thấy được một cái tĩnh mạch phổi đổ về nhĩ rồi đó. Now it's possible if we have another vein coming way on the other Giống side. như nãy bài chúng tôi nói bên này là có tĩnh mạch phổi, thì trong bối cảnh này thì có thể nó nằm sát một cái tĩnh mạch phổi khác, nó nằm cái đầu kia, cái cực kia của nhĩ. Yeah, if we have some pulmonary veins coming back to left atrium and some coming to the right, that's called ipsilateral veins that goes along with polysplenia. Chúng ta thấy tại đây là tĩnh mạch phổi, thì có thể là một cái tĩnh mạch phổi khác nó nằm ở phía bên đối cực bên kia của cái nhĩ. Cái ông một ca này lấy biết bao nhiêu chất xám của mình, hài não. So I think the message is the tough patients who are tough to scan really require you to focus on one part of the heart and optimize imaging with two hands and do one part of the heart at a time. Như vậy với mục đích trình diễn thì các chị thấy cái thông điệp sau cái ca này là gì? Thứ nhất, trong số trường hợp của ca rất là khó thì chúng ta không thể đi theo cái trình tự mà như chúng ta mong muốn, mà chúng ta sẽ khảo sát từng cái tiếp đoạn cụ thể. Sau đó chúng ta sẽ đi quan trở lại những cái vùng nào chúng ta chưa khảo sát được và chúng ta lập tới lập lui, dùng tối ưu hóa cái chất lượng hình ảnh và đôi khi phải dùng tới hai tay để mà giữ cái đầu dò. In this particular case, concerned about the left ventricle and mitral valve may or may not be adequate for a two ventricle repair. Với cái trường hợp này thì cái van hai lá rất là nhỏ, thất phải, cái thất trái cũng nhỏ, thì cũng có thể nếu chúng ta tính toán kỹ ra cũng có thể là cái trẻ này có thể sửa theo đường hai thất, mà cũng có thể là không theo đường hai thất. Khi đó chúng ta phải tính cái Z-score. Also, when you think about, as I'm scanning, I'm thinking what kind of surgery would we need? Right now, we would want to connect the left ventricle through the VSD all the way up to the aorta. That's very far, and that would take up a lot of room in the right ventricle. Not an easy fix. Nếu như chúng ta sửa theo đường hai thất, có nghĩa là chúng ta phải nối cái thất trái lên cái động mạch chủ. Thì chúng ta tưởng tượng là từ đây chúng ta đi qua vách liên thất, đi vào lên này một cái đường rất là xa, đi qua cái động mạch chủ và nó chiếm một cái không gian rất là lớn ở trong cái thất phải, thì điều đó rất là khó. Đường hầm nó rất là dài. So the most important is to detect the heart defect is there, and then we spend time evaluating the small details to help figure out what is the prognosis and what might be the surgical approach. Và như vậy là khi chúng ta khảo sát tim bào thai thì chúng ta phát hiện được cái bất thường rồi, và chúng ta phải tập trung dành thời gian để chúng ta tìm ra những cái cấu trúc những bất thường rất là nhỏ để góp phần là đưa ra cái tiên lượng cho đứa trẻ, và cuối cùng chúng ta đưa ra cái hướng chúng ta điều trị phẫu thuật sau này như thế nào. The biggest, what my hope is I hope this mitral valve grows well.
well enough to be a two ventricle repair. That's the main, the biggest factor that I'm thinking about when I'm looking about this right now. Trong trường hợp này tôi tập trung chủ yếu vào cái van hai lá, bởi vì tôi nghĩ là không biết là cái van này nó có thể phát triển được hay không. Nếu như cái van hai lá này nó phát triển được thì tương lai có thể chúng ta sẽ sửa chữa theo hướng hai thấp, mà nếu không được thì rất là khó. So I think maybe we'll go to the next. Yes, thank you. We still one more patient and Thank you.